Thành tích từ lâu, đó là thứ bảo chứng chắc nịch cho sự thành công của bất kỳ đội tuyển nào. Trong thời gian eSports khắc nghiệt và chuyển động không ngừng, nơi cái tên, logo hay màu áo có thể thay đổi chỉ sau một mùa giải, thì chính những chức vô địch, những dòng tên khắc trên bảng vàng lịch sử mới là thứ tồn tại mãi mãi với thời gian. Nhưng cũng vì lẽ đó, câu chuyện về sự kế thừa, về việc ai có đủ tư cách để nối tiếp di sản của một đế chế cũ, luôn là chủ đề chưa bao giờ hết nóng. Gen cũng không nằm ngoài những tranh luận đó. Họ từng là tâm điểm của sự giễu cợt khi bị coi là cái bóng mờ nhạt, thậm chí là kẻ đội lốt Samsung Galaxy. Người ta nói rằng Gen không xứng đáng là truyền nhân của đội tuyển từng 2 lần nâng cao Summoner Cup danh giá. Họ bảo Gen thiếu bản lĩnh, thiếu khí chất và đặc biệt thiếu đi cái chất Samsung đã từng khiến cả thế giới phải nể phục. Một Samsung hiếm khi bạc nhược gục ngã dễ dàng ở sân chơi quốc tế. Thế nhưng có lẽ đến lúc phải gấp lại những chân sứ cũ. Tại Vancouver, trong ánh đèn chói lòa và tiếng hò reo cuồng nhiệt của hàng vạn khán giả, Gen đã đặt dấu chấm hết cho những hoài nghi khi chính thức chạm tay vào chiếc cúp MSI thứ 2 liên tiếp. Không còn là chiếc bóng của bất kỳ ai, họ trở thành ánh sáng của chính mình, một chương khép lại cho những hồi ức trác tuyệt mang tên Samsung. Nhưng đồng thời cũng là lúc cánh cửa tương lai rộng mở, nơi cái tên Gen được ghi dấu như một thế lực thật sự trên bản đồ Summoner Rift. Gen không đến Canada để tìm kiếm sự công nhận, họ cũng không mang theo tâm thế của một kẻ thách thức. Họ xuất hiện dưới sân khấu quốc tế như những người từng ngự trị ngai vàng, bước đi trên hành trình bảo vệ chức vô địch với phong thái điềm nhiên của những kẻ hiểu rất rõ sức mạnh mà mình đang nắm giữ. Nhất là khi thành tích quốc nội đã là tiếng nói rõ ràng nhất, khẳng định sự kiêu hãnh của họ. 18 trận bất bại tại vòng bảng LCK, một chuỗi thành tích quá độ hoàn hảo đến mức khiến cả giải đấu tưởng như chỉ còn là cuộc dạo chơi của riêng Gen chính là minh chứng cho sự ổn định, bản lĩnh và chiều sâu chiến thuật mà không đội tuyển nào có thể dễ dàng tái lập. Họ không chỉ giành chiến thắng mà còn giành nó với thứ khí chất lạnh lùng và tàn nhẫn của một cỗ máy được rèn giũa đến độ hoàn mỹ. Càng ấn tượng hơn là cách Joby cùng những người đồng đội đoạt lấy tấm vé đầu tiên đến Canada. Bị dẫn trước 2 ván, đứng trên bờ vực bị đẩy xuống nhánh thua, Gen không hề hoảng loạn. Họ bình tĩnh thiết lập thế trận, điều chỉnh từng nhịp bước và rồi bùng nổ với một cú reverse sweep kinh điển, khép lại loạt trận bằng chiến thắng 3-2. Đó không chỉ là một cuộc lội ngược dòng ngoạn mục mà còn là màn khẳng định bản lĩnh tuyệt đối. Gen không còn là đội tuyển từng bị nghi ngờ về tâm lý thi đấu ở những thời khắc quyết định. Thế nên khi hành quân đến MSI, Gen không mang dáng dấp của một đội tuyển Hàn Quốc từng bị ám ảnh bởi sự khôn nhà dạy chợ. Họ đến đây với tư cách là đương kim vô địch, với ngọn lửa tự tin rực cháy trong ánh mắt của từng tuyển thủ, với sự kiêu hãnh của một tập thể đang sở hữu bộ khung đáng gờm bậc nhất thế giới. Không còn ai có thể đứng ngoài và hoài nghi Gen. Ở thời điểm đó, họ chính là ứng cử viên sáng giá nhất cho chiếc cúp MSI, là cái tên khiến bất kỳ đội tuyển nào cũng phải dè chừng. Không còn là những kẻ dễ gục ngã trong nghịch cảnh, Gen đã hoàn tất hành trình bảo vệ chức vô địch bằng một phong độ khiến tất cả thế giới ngã mũ. 4 trận BO5, 3 lần liên tiếp bị đẩy đến ván đấu quyết định và 3 lần bước ra với tư cách người chiến thắng, quả là một hành trình ấn tượng. Trong hành trình đó, từng cá nhân đã viết nên chương sử riêng biệt của mình, góp phần dệt nên bản hùng ca mang tên Gen. Ở đường trên, có một người vẫn kiên cường giữa chiến trận, như thể thời gian chưa từng trôi qua. Kin, người bước vào năm thứ 9 trong sự nghiệp mà không một dấu hiệu sa sút, chính là một cột mốc sống động cho sự bền bỉ và bản lĩnh. Tại trận chung kết, anh không cần thi đấu quá hào nhoáng, không cần những khoảnh khắc highlight, mà thứ khiến Kin đáng sợ nhất là sự lạnh lùng, chuẩn xác và điềm tĩnh. Những người từng chế giễu anh vì chọn tiền tài thay vì danh vọng trong quá khứ, hắn giờ đây sẽ phải im lặng khi chính Kin, bằng sự lựa chọn trung thành với màu áo Gen đã tìm được trái ngọt mà ngay cả những người yêu mến anh nhất cũng không dám mơ tới. Nếu Kin là bức tường vững chãi ở tuyến đầu thì kế bên cạnh có một kẻ kiểm soát chiến trận, như thể nắm bản đồ định mệnh trong bàn tay. Canyon, mảnh ghép từng được cho là khó có thể hòa nhập trong đội hình Gen, giờ đây là nhạc trưởng lặng thầm nhưng không thể thiếu trong mỗi khúc ca chiến thắng của đội. Sự lạnh lùng trong các pha xử lý, khả năng ra quyết định gần như không có độ trễ và đặc biệt là bản lĩnh không hề lung lay trước áp lực, khiến Canyon trở thành một phần không thể thay thế của tân vương MSI. Màn trình diễn của anh đã thuyết phục cả thế giới rằng anh vẫn tìm được vùng đất mới để tiếp tục viết nên những di sản vĩ đại của bản thân sau khi nói lời chia tay với Damwon 2 năm về trước. Jovi không kém cạnh người đàn anh Kin, cũng vừa bước qua cột mốc năm thứ 8 trong sự nghiệp, một hành trình dài tưởng như đã quá quen với những đỉnh cao, nhưng thật ra là chất chứa không ít chênh vênh và cay đắng. Gần một thập kỷ kể từ ngày ra mắt đấu trường chuyên nghiệp, Jovi chưa từng một lần rời khỏi nhóm những đường giữa xuất sắc nhất thế giới. Mỗi năm anh đều giữ vững phong độ đáng gờm, nhưng dường như vẫn luôn mắc kẹt giữa khoảng cách mong manh giữa đẳng cấp cá nhân và vinh quang tập thể. Nhưng rồi xuyên suốt hành trình tại Vancouver, Jovi trình diễn một phong độ hủy diệt, không để lại bất kỳ khoảng trống nào cho sự nghi ngờ. Kỹ năng cá nhân vẫn sắc bén như ngày nào, nhưng hơn thế,
Anh thi đấu với sự lạnh lùng, điềm tĩnh và chính xác của một người đã rũ bỏ hoàn toàn những gánh nặng vô hình. Danh hiệu Final MVP của trận chung kết không chỉ là một chiếc cúp cá nhân, mà là sự công nhận chính thức cho 8 năm kiên trì, 8 năm bền bỉ, 8 năm không ngừng tiến hóa của một thiên tài, chưa bao giờ cho phép mình dừng lại. Ở thời điểm hiện tại, không có thần đồng đường giữa, chỉ còn một trophy, niềm tự hào của Gen-G, thước đo tuyệt đối cho mọi đường giữa trên bản đồ Summoner Rift, đường giữa số 1 thế giới không thể tranh cãi. Ruler, xạ thủ từng ngạo nghễ mang trên vai chiếc cúp vô địch World trong màu áo Samsung Galaxy năm xưa, vẫn giữ vững vị thế như một tương lai sống giữa muôn vàn biến động. Anh là sợi dây liên kết giữa hai thời đại, giữa ánh hào quang của Samsung Galaxy và kỷ nguyên rực rỡ hiện tại của Gen-G. Trong anh, người ta luôn nhìn thấy hình ảnh một siêu sao chưa một lần rời khỏi đỉnh cao danh vọng. Với Ruler, không quan trọng tiền tố Samsung Galaxy hay Gen-G, bởi người ta vẫn luôn nhớ đến là một xạ thủ đỉnh cao, một người luôn sẵn sàng đứng gánh vác trọng trách ở những khoảnh khắc then chốt. Anh không chỉ là một phần trong hành trình vô địch, mà là biểu tượng của sự trường tồn, một di sản sống giữa thời đại mới mà Gen-G đã và đang viết nên. Riêng Duro, có lẽ anh chính là chương truyện đặc biệt nhất trong hành trình MSI 2025, một minh chứng sống động rằng phép màu không tự nhiên mà có, nó phải được nhào nặn từ mồ hôi, nước mắt và những nỗ lực phi thường. Anh đến với Gen-G không kèn không trống, là một tân binh gần như vô danh trong bối cảnh đội hình đã đầy ắp những vị tinh tú. Trong mắt người hâm mộ, Duro ban đầu chỉ là sự lựa chọn mang tính chữa cháy, là mắt xích dễ bị tổn thương nhất. Những lời hoài nghi bủa vây lấy anh từ những ngày đầu khoác lên mình màu áo Gen-G, từ phong độ mờ nhạt, khả năng phối hợp chưa nhuần nhuyễn, đến cả phong cách thi đấu tưởng chừng quá đơn giản để nổi bật trong môi trường đòi hỏi đỉnh cao đến từng tiểu tiết. Thế nhưng Duro chọn cách đáp trả bằng sự im lặng và hành động. Chỉ mất chưa đầy một tháng, từ sau LCK Cup, anh bắt đầu khiến khán giả phải ngoái nhìn lại mình. Lối chơi chắc chắn, di chuyển hợp lý, khả năng đọc tình huống cực tốt và trên hết là bản lĩnh không hề lép vế khi đối đầu những hỗ trợ hàng đầu. Duro chứng minh anh không đến Gen-G để làm nền cho bất kỳ cá nhân nào. Hậu LCK Cup, khán giả Hàn Quốc bắt đầu thốt lên trong kinh ngạc trước một Duro không một vết xước. Hậu MSI, thế giới bàng hoàng khi chứng kiến chàng tân binh bị chê cười nâng cao chiếc cúp vô địch đầu tiên trong sự nghiệp. Một hành trình lột xác quá ngoạn mục đến mức không còn lời nào để phản bác. Duro tự bước đi trên con đường gặp ghềnh của riêng mình và chính anh biến nó thành đại lộ danh vọng. Không một vinh quang nào là miễn phí. Chiếc cúp vàng MSI 2025 càng không phải là món quà được ban phát, mà là chiến lợi phẩm mà Duro xứng đáng giành lấy bằng tất cả sự nỗ lực, can đảm và ý chí không bao giờ đầu hàng. Trong suốt gần một thập kỷ kể từ khi MSI ra đời, người Hàn chỉ mới 2 lần được chứng kiến chiếc cúp danh giá này được mang về, và cả 2 lần đó đều mang dấu ấn của SKT T1. Những tưởng lịch sử ấy sẽ mãi chỉ được viết bởi T1, nhưng rồi năm 2024, Gen-G xuất hiện và tạo nên một bước ngoặt không ai ngờ tới. Họ trở thành đội tuyển Hàn đầu tiên sau 7 năm phá vỡ thế độc tồn đó, mang vinh quang MSI trở lại với quê nhà và phong độ không thể chối cãi. Năm 2025, Gen-G thậm chí còn làm được điều mà SKT từng ngạo nghễ, đó là 2 lần vô địch MSI liên tiếp để tái hiện kỳ tích từng được xem là bất khả thi trong một kỷ nguyên đầy sự cạnh tranh khốc liệt. Tất nhiên, Gen-G chưa thể trở thành một triều đại sánh ngang với T1, cũng chưa thể vẽ nên thứ ánh sáng rực rỡ đến mức choáng ngợp như cách những người tiền nhiệm từng làm. Họ không sở hữu chuỗi vô địch kéo dài nhiều năm, cũng không đứng trên đỉnh cao thế giới với một tầm vóc mang tính di sản. Nhưng có một điều trở nên hiển nhiên, không ai có thể coi thường Gen-G ở bất kỳ giải quốc tế nào nữa. Họ không còn là cái bóng mờ nhạt của Samsung Galaxy, không còn là đội tuyển khôn nhà dạy chợ, từ khiến người hâm mộ lắc đầu ngao ngán. Gen-G đã tự mình viết lại vai trò của chính họ trong dòng chảy lịch sử của liên minh chuyên nghiệp. Chuỗi 23 trận bất bại liên tiếp, 2 chiếc vô địch MSI mà không để thua bất kỳ loạt BO5 nào là bằng chứng không thể chối cãi cho sức mạnh tuyệt đối mà Gen-G sở hữu. Đây không còn là một tập thể mạnh nhờ khu vực, mà là một đội tuyển lớn thật sự, dày dặn kinh nghiệm, đủ bản lĩnh để vượt qua nghịch cảnh, đủ chiều sâu để đứng vững đỉnh cao và đủ khí chất để đứng ngang hàng với bất kỳ ông lớn nào trên thế giới. Quan trọng hơn tất cả những con số hay chiếc cúp, niềm tin vào một tương lai rộng mở phía trước chính là điều mà Gen-G đã thật sự nắm trong tay. Chừng nào bộ khung hiện tại vẫn còn, chừng nào những Kin, Canyon, Jovi, Ruler, Duro vẫn còn sát cánh, chừng nào đội ngũ huấn luyện viên có tâm lẫn có tầm vẫn còn ngồi sau hậu trường, thì Gen-G có quyền mơ tới những điều tưởng chừng xa vời nhất. Họ không cần ánh sáng quá khứ của Samsung để soi lối, bởi chính họ trong hiện tại đó là một vị tinh tú rực rỡ để tự mình chiếu sáng. Và khi lịch sử gọi tên, Gen-G giờ đây có thể ngẩng cao đầu mà đáp lại với tư cách một đội tuyển vĩ đại.